Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với channel Hiệp Tính Phát. Trong video này tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách thay cái hộp mực cho cái máy in Canon EMI Class MF221D. Thì cái hộp mực khi các bạn sử dụng thời gian á, thì chip mực nó sẽ hết chip mực. Các bạn có bơm mực lại đi nữa thì cái đèn màu đỏ này, error nó vẫn sáng đèn ha. Thì thực tế là các bạn vẫn in được nha. Các bạn vẫn in được. Mình vừa bấm in test nha các bạn. Hộp mực nó vẫn in được bình thường nha. Mặc dù là đèn error nó sáng. Rồi, để thay cái hộp mực thì các bạn sẽ bật cái nắp này lên. Sau đó nắm vào đây, bật lên. Rồi, các bạn sẽ nắm ngay giữa tay cầm hộp mực này, nắm kéo thẳng ra bên ngoài. Nha, nắm kéo thẳng ra bên ngoài nha các bạn. Rồi, bây giờ mình sẽ thay bằng một cái hộp mực mới. Đây là hộp mực mới. Hộp mực mới mà các bạn thay vào. Đây, bây giờ mình sẽ cắt cái túi. Thường những hộp mực thay thế như thế này thì các bạn sẽ tháo hai cái đầu này nè, cái hai miếng nhựa bảo vệ. Và một cái rất quan trọng nữa là cái siêu. Đây cái siêu này nè, các bạn sẽ kéo ra nha. Kéo thẳng ra bên ngoài luôn. Siêu này mình bỏ nha các bạn. Rồi, bây giờ sẽ lắp mực vào bên trong máy. Nó có chiều hướng các bạn. Các bạn lắp vào thì cái chữ nè, đọc theo chiều thuận ha, chứ không phải là ngược nha. Không phải ngược như thế này. Ở hai bên là có hai cái rãnh. Mỗi bên này thì đều có hai cái rãnh. Thì khi các bạn đưa vào thì sẽ canh vào hai cái rãnh đó. Đưa vào đúng chiều, các bạn đẩy sâu xuống. Khi các bạn đẩy vào thì các bạn sẽ đẩy hết hành trình ha, đẩy vào trong. Khi mà thấy cứng là ok. Nếu bạn đẩy vào không sát á, hay là lệch xéo á, thì bạn sẽ không có đóng nắp lại. Không đóng lại được nha, nó sẽ bị vướng. Do đó bạn sẽ kéo mực ra bên ngoài và để sâu vào bên trong. Đậy nắp lại nhẹ nhàng như thế này là ok. Thì cái đèn error lúc này khi các bạn thay mực mới vào thì nó sẽ không có còn báo nữa nha các bạn. Rồi màn hình máy in nó sẽ trở lại bình thường, nó không còn báo lỗi hộp mực nữa. Rồi, lúc đầu thì cái thời gian khởi động để nhận chip mực lại hơi lâu chút xíu ha. Bạn bấm menu nè, Output Report, ok. User Data List, ok. Recommended Size A4 hoặc Letter ha, bấm ok một cái. Rồi, di chuyển qua trái chọn Z và bấm ok. Thì lúc này máy sẽ in ra nha các bạn. Rồi, như vậy là chúng ta đã thay cái hộp mực cho máy Canon EMI Class MF221D xong nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.